Chào mừng mọi người. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách một giả thuyết thật sự phải nói là cực kỳ điên rồ và mang tính đột phá. Một giả thuyết có thể khiến tất cả những gì chúng ta tưởng là mình đã biết về không gian, thời gian và cội nguồn vũ trụ bị đảo lộn hoàn toàn. Thử nghĩ mà xem, bình thường chúng ta cứ đinh ninh vũ trụ là một không gian đang từ từ phình to ra theo mọi hướng từ một điểm ban đầu, đúng không? Nhưng giờ đâu có một bí mật khổng lồ, âm thầm đến mức không ai hay biết, đang ẩn giấu phía sau những vì sao kia thì sao? Chuyện này hoàn toàn không phải khoa học viễn tưởng đâu nhé, mà là một hướng đi mới đang khiến các nhà vật lý thiên văn hàng đầu phải thật sự đau đầu suy nghĩ đấy. Bắt đầu thôi nào. Suốt nhiều thập kỷ qua, giới khoa học gần như đã đóng đinh với một suy nghĩ duy nhất: vũ trụ chỉ đang giãn nở ra bên ngoài, kiểu như mọi thứ đang ngày càng bay ra xa nhau ấy. Nhưng khoan đã, có thực sự là vũ trụ chỉ đang giãn nở thôi không? Câu hỏi này giống như việc mở toang một cánh cửa bước vào một cuốn tiểu thuyết trinh thám vũ trụ vậy. Điều gì sẽ xảy ra nếu việc cứ chăm chăm nhìn các thiên hà bay ra xa đã khiến chúng ta hoàn toàn mù tịt trước một chuyển động khổng lồ khác đang diễn ra ngay lúc này? Và để hiểu rõ ngọn ngành, chúng ta hãy bước vào phần đầu tiên: nghịch lý Hubble. Vậy nghịch lý này là gì? Nói nôm na thì đây chính là căn phòng khóa kín của vũ trụ học hiện đại. Chắc hẳn mọi người từng nghe tới thuật ngữ căng thẳng Hubble rồi đúng không? Đây không phải là một thuật ngữ học thuật khô khan đâu, mà nó là minh chứng rành cho thấy hiểu biết của chúng ta đang bị thủng một lỗ lớn. Khi các nhóm khoa học hàng đầu dùng những phương pháp xịn nhất nhưng lại cho ra các kết quả mâu thuẫn nhau, thì không phải do máy móc hỏng đâu, mà là do những phương trình nền tảng nhất của chúng ta dường như đang thiếu mất một cái gì đó. Cứ nhìn vào hai con số này là thấy ngay vấn đề. Hai nhóm nghiên cứu sừng sỏ nhất thế giới cầm trong tay những kính viễn vọng mạnh nhất nhân loại, nhưng lại chốt lại bằng hai con số cứ ngoan cố cãi nhau. Một bên thì đo được vũ trụ đang giãn nở với tốc độ 67,4 km/giây cho mỗi megaparsec, bên kia thì lại quả quyết là 73. Hai kết quả này cứ như hai bức tường không ai chịu nhường ai, tạo ra một sự bế tắc cực kỳ đau đầu. Khoảng cách chênh lệch chỉ là vài km/giây. Nghe thì có vẻ bé xíu tẹo teo đúng không? Nếu là lái xe trên đường thì chắc chẳng ai quan tâm đâu. Nhưng trong vũ trụ học thì lại khác hoàn toàn. Sự sai lệch này là một cơn địa chấn thực sự. Nó ám chỉ rằng nhân loại đang đánh rơi một mảnh ghép cốt lõi nào đó. Chỉ một khác biệt nhỏ xíu này thôi cũng đủ sức lật tung cái mô hình vũ trụ chuẩn mà giới khoa học đã dày công xây dựng suốt gần một thế kỷ qua. Thế là chúng ta đi đến phần tiếp theo, và cũng là trọng tâm của bài phân tích này: giả thuyết vũ trụ đang xoay. Đây chính là ý tưởng siêu táo bạo có thể giải cứu cả nền vật lý khỏi cái mớ bòng bong của nghịch lý Hubble, rằng vũ trụ không chỉ cứ thế kéo căng ra đâu, mà nó còn đang từ từ xoay tròn quanh một trục vô hình, giống như một vòng xoáy khổng lồ bí mật luôn ở ngay đó. Chỉ là nó quá lớn và diễn ra quá êm ái nên chúng ta hoàn toàn mù tịt, không hề nhận ra sự tồn tại của nó suốt bao nhiêu năm quan sát bầu trời. Để dễ hình dung hơn, thay vì đau đầu với mấy phương trình trừu tượng, chúng ta cứ tưởng tượng vũ trụ giống như một chiếc đĩa khổng lồ đang xoay tiếp. Còn các thiên hà chứa hàng tỷ ngôi sao của chúng ta thật ra chỉ giống như những hạt bụi mỏng manh bám trên chiếc đĩa đó thôi. Chuyển động xoay này cuốn tất cả vào một vũ điệu bất tận. Và khi mọi thứ cùng xoay như vậy, góc nhìn của chúng ta về tốc độ giãn nở từ trước đến nay chắc chắn sẽ bị bóp méo. Giờ thì hãy nhìn vào con số này và chậm lại một chút để cảm nhận nhé. 500 tỷ. Vâng, 500 tỷ năm. Đó là khoảng thời gian để vũ trụ quay trọn vẹn chỉ một vòng duy nhất. Một con số vượt xa sức tưởng tượng của não bộ con người. Thang đo thời gian này nó khủng khiếp đến mức làm cho toàn bộ lịch sử vũ trụ mà chúng ta đang biết bỗng chốc trở thành một cái chớp mắt cực kỳ ngắn ngủi. Và cái hay của toán học là đây: bằng cách đơn giản là thêm vào chiều không gian còn thiếu của sự xoay tròn này, thì nghịch lý Hubble bỗng dưng có thể được hóa giải. Qua các bước này, chúng ta có thể thấy chính lực xoắn của không gian cung cấp mảnh ghép hoàn hảo để bù trừ cho sự chênh lệch giữa hai kết quả đo lường. Đột nhiên, mọi phương trình vũ trụ học lại ăn khớp với nhau một cách đẹp đẽ. Nhưng giải quyết xong vấn đề này, chúng ta lại phải bước sang phần thứ ba, đó là viết lại cội nguồn của vụ nổ Big Bang. Khoa học là vậy đấy mọi người ạ. Mở được một ổ khóa thì lại lòi ra một cái rương to hơn. Bảng so sánh này chỉ ra một sự khác biệt một trời một vực. Trái ngược với góc nhìn cũ là một vụ nổ Big Bang giãn nở tròn vo, đồng đều đạn ra mọi hướng, thì nay chúng ta phải đối mặt với một thực tại phức tạp hơn rất nhiều. Đó là một vũ trụ vừa phình to vừa xoay tít, tạo ra những dòng chảy năng lượng siêu phức tạp, chứ không hề giống việc thổi một quả bóng bay như sách giáo khoa vẫn dạy đâu. Nhưng đến nay thực sự là một cú giáng mạnh vào giới vật lý. Nếu vũ trụ không hề đồng nhất như chúng ta hằng tin tưởng, thì suy ra vụ nổ Big Bang không đơn thuần là một cú nổ lớn là xong, mà nó đã bị chi phối bởi những lực lượng vật lý vô hình nào đó mà chúng ta chưa hề tìm ra. Giả thuyết này đang vạch ra những quỹ đạo cực kỳ phức tạp cho các thiên hà,
và phá vỡ hoàn toàn hình ảnh một vũ trụ hoàn hảo, đồng nhất mà chúng ta đã mặc định từ lâu. Và cuối cùng, chúng ta sẽ nhìn lại toàn cảnh trong phần 4, bí ẩn 500 tỷ năm. Để thấy khám phá này nặng đô đến mức nào, cứ thử đặt nó lên bàn cân mà xem. Nhìn vào biểu đồ này, một chu kỳ xoay trọn vẹn 500 tỷ năm, dài gấp 36 lần tuổi đời hiện tại của vũ trụ, tính từ lúc nổ Big Bang. Có nghĩa là mọi thứ vĩ đại mà chúng ta đang biết từ thuở sơ khai đến nay, thực chất mới chỉ diễn ra vỏn vẹn trong 1/36 của một vòng quay duy nhất. Nghe có choáng ngợp phòng cái chứ? Rõ ràng là nhân loại, hay kể cả trái đất này, cũng chẳng bao giờ sống đủ lâu để xem trọn vẹn một vòng quay ấy. Nhưng chỉ riêng việc chạm tay vào được khái niệm này thôi, nó cũng đã khiến chúng ta phải định nghĩa lại toàn bộ về không gian, thời gian và cả cái vị trí bé xíu xiu của chúng ta trong cái bao la của vũ trụ. Chúng ta thực sự đang đứng trên một hạt bụi xoay tít mù trong một vũ điệu vĩ đại bất tận. Vậy nên, nếu cái gọi là nền tảng nhất về sự giãn nở vũ trụ mà còn có thể để lọt lưới một vòng quay dài đến 500 tỷ năm diễn ra ngay trước mũi chúng ta, thì câu hỏi cực kỳ kích thích lúc này là còn những bí mật khổng lồ nào khác đang lẫn khuất ngoài kia, lặng lẽ chờ đợi nhân loại vươn tới để khám phá. Thật tuyệt vời phải không? Việc theo đuổi tri thức là một hành trình không có điểm dừng, và vũ trụ dường như lúc nào cũng biết cách để khiến chúng ta phải ngước nhìn lên bầu trời bằng một sự kinh ngạc không. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.